Chào tất cả các bạn. Tình hình là sau khi video top 7 Godzilla xấu tra nhất được ra lò, có khá nhiều comment từ fan của kênh yêu cầu mình làm top những Godzilla đẹp nhất. Vì thế hôm nay mình sẽ làm video top 7 Godzilla đẹp trai khoai to nhất. Chúng ta bắt đầu nhé. 7. Godzilla 2K4. Điểm nhan sắc 6.5 trên 10, vừa đủ đạt học sinh tiên tiến. Mặc dù cái mặt của Godzilla này hơi giống con mèo, nhưng rõ ràng trong nó đã đẹp hơn nhiều so với giai đoạn Showa và Heisei. Final Godzilla là kaiju xuất hiện trong bộ phim Godzilla năm 2004, Godzilla Final Wars. Đây là hóa thân thứ 5 và cuối cùng của Godzilla xuất hiện trong loạt phim Millennium và là hóa thân thứ 9 trên màn ảnh của quái vật này. Godzilla này xuất hiện lần đầu tiên vào năm 1954 và trở thành kẻ thù đáng sợ nhất của nhân loại trong nhiều thập kỷ sau đó. Lực lượng phòng vệ trái đất được thành lập để chiến đấu với Godzilla và những quái vật khác đang đe dọa thế giới, nhưng họ không thể đánh bại được Godzilla. Tuy nhiên cuối cùng Gotengo đã phong ấn được Godzilla dưới một tảng băng ở Nam Cực. Khi một thế lực ngoài hành tinh độc ác được gọi là Silian nắm quyền kiểm soát các quái vật trên trái đất và giải phóng chúng chống lại nhân loại vào năm 2000XX, những nhân vật cuối cùng của EDF đã giải phóng Godzilla khỏi tảng băng và sử dụng Gotengo để dụ nó di chuyển khắp thế giới. Nhờ đó Godzilla đã đánh bại đội quân quái vật của Silian từng con một. Godzilla cuối cùng đã đến được Tokyo, nơi nó phải đối đầu với vũ khí tối thượng của Silian, Monster X. Godzilla suýt bị giết khi Monster X biến thành cây giờ Ghidorah, nhưng Gotengo đã truyền năng lượng thành công cho nó và giúp Godzilla đánh bại kẻ thù ngoài trái đất của mình. Godzilla sau đó được đứa con trai của mình là Minilla thuyết phục để chấm dứt mối thù với nhân loại. Sau đó nó quay trở lại biển và không gây hấn nữa. 6. Godzilla năm 1999. Điểm nhan sắc 7 trên 10. Phiên bản Godzilla này nổi bật ở khuôn mặt đáng sợ, đanh đá. Răng của nó mọc lởm chởm, gai lưng thì mọc tua tủa và kéo dài, nhìn khá là ngầu lòi. Godzilla 2000 Millennium là một bộ phim kaiju năm 1999 do Toho sản xuất và là phần thứ 23 trong loạt Godzilla cũng như phần đầu tiên trong loạt Millennium. Loạt phim Godzilla của Toho đã được tái sản xuất nhằm đáp ứng nhu cầu thị hiếu sau khi hãng TriStar đã xây dựng Godzilla theo một cách khó chấp nhận. Godzilla 2000 Millennium là một bản khởi động lại loạt phim, đồng thời bỏ qua mọi phần phim kể từ bản gốc. Khi thiên niên kỷ mới đến gần, Godzilla là một thế lực tự nhiên liên tục đe dọa Nhật Bản. Crisis Control Intelligence, tổ chức chính phủ được giao nhiệm vụ chống lại Godzilla, phát hiện ra một tảng đá khổng lồ dưới đáy đại dương. Nhưng thực ra đây là một đĩa bay UFO của người ngoài hành tinh. UFO chú ý đến Godzilla và đã đánh bại nó trong một cuộc chạm trán ngắn. Sau đó UFO cập bến tòa tháp thành phố ở Tokyo và lấy dữ liệu từ các máy chủ của thành phố. Khi Godzilla chuẩn bị cho trận tái đấu với UFO, nhân loại phải cố gắng tìm hiểu ý định thực sự của người ngoài hành tinh và lý do đằng sau sự quan tâm của họ đối với Godzilla. Godzilla cuối cùng phải đối đầu với con quái vật có tên gọi là Orga, thanh niên có sở thích ăn cả thế giới. 5. Godzilla 2000. Điểm nhan sắc 7 trên 10. Với ngoại hình rất khác với phiên bản Godzilla 1999, chỉ giống mỗi cái mặt, cái đuôi và cái mình. Godzilla vs Megaguirus là một bộ phim kaiju năm 2000 do Toho sản xuất và là phần thứ 24 trong loạt Godzilla, cũng như phần thứ 2 trong loạt Millennium. Godzilla vs Megaguirus đi theo xu hướng của phim Godzilla 1999, là một khởi đầu khác của loạt phim, bỏ qua mọi bộ phim ngoại trừ bộ phim gốc. Trong sự tiếp nối này, Godzilla đã tấn công Nhật Bản liên tiếp kể từ lần đầu tiên đánh phá Tokyo vào năm 1954. Sau cuộc tấn công gần đây nhất vào thủ đô Osaka mới của Nhật Bản vào năm 1996, chính phủ thành lập đơn vị đặc biệt chống lại Godzilla là G-Graspers. Vũ khí tối thượng của họ là Dimension Tide, một khẩu súng lỗ đen thu nhỏ có khả năng phong ấn Godzilla trong một chiều không gian khác. Vụ bắn thử nghiệm của vũ khí tạo ra một lỗ sâu cho phép Meganula gửi trứng của nó vào ngày hôm đó, sinh ra cả một bầy sinh vật. Meganula ăn cắp năng lượng của Godzilla và chuyển cho nữ hoàng của chúng, biến nữ hoàng thành quái vật Megaguirus khổng lồ. G-Grasper cố gắng sử dụng Dimension Tide chống lại Godzilla trước khi nó phá hủy toàn bộ Tokyo. Trong khi đó Godzilla phải đấu với Megaguirus, con boss có ý định đánh cắp phần năng lượng còn lại của Ghost. 4. Godzilla Kiryu Saga 2K2 và 2K3. Điểm nhan sắc 7.5 trên 10. Godzilla này không có ngoại hình quá hầm hố,
Ngoài ra trông nó rất cân đối và gọn gàng. Godzilla Against Mechagodzilla là một bộ phim kaiju năm 2K2 do Toho sản xuất và là phần thứ 26 trong loạt phim Godzilla cũng như phần thứ 4 trong loạt phim Millennium. Tuy nhiên, một khởi đầu mới lại được kích hoạt để phát triển loạt phim Godzilla. Godzilla Against Mechagodzilla giới thiệu lại kẻ thù nổi tiếng của Godzilla là Mechagodzilla trong loạt phim Millennium, khi một con Godzilla thứ hai tấn công Nhật Bản vào năm 1999. Chính phủ Nhật Bản đã nạo vét xương của Godzilla ban đầu từ năm 1954 và sử dụng chúng để chế tạo ra một vũ khí chống lại Godzilla có mật danh là Kiryu. Kiryu được hoàn thành vào năm 2003, cũng là khi Godzilla quay trở lại để uy hiếp Yokohama. Kiryu được cử đến để chiến đấu với Godzilla, nhưng tiếng gầm của con quái vật đã đánh thức linh hồn Godzilla 1954 trong cỗ máy, khiến Kiryu nổi khùng lên. Nhà khoa học chịu trách nhiệm chính của Kiryu là Tokumitsu Zuhara đã cố gắng nhanh chóng sửa lỗi này trong robot trước khi Godzilla đổ bộ một lần nữa. Nhưng ngay cả khi Kiryu đã được sửa, câu hỏi vẫn là liệu chính phủ có sẵn sàng khởi động nó một lần nữa hay không? 3. Godzilla Earth 2K17 đến 2K18. Điểm nhan sắc 8/10. Vì là phim hoạt hình điện ảnh nên tạo hình Godzilla này được đầu tư khá công phu về thiết kế. Các đường nét trên cơ thể của nó rất cầu kỳ và tinh xảo. Khuôn mặt của Godzilla cũng rất biểu lộ cảm xúc. Điểm trừ là Godzilla Earth hơi béo so với quy định. Godzilla Earth là một kaiju xuất hiện lần đầu tiên trong bộ phim Godzilla năm 2017, Godzilla Planet of the Monsters. Cùng với Godzilla Furious, Godzilla Earth là hóa thân đầu tiên của Godzilla xuất hiện trong một bộ phim hoạt hình và cũng là hóa thân trên màn ảnh lớn nhất của quái vật cho đến nay. Hóa thân của Godzilla lần đầu tiên xuất hiện vào năm 2030. Vào thời điểm đó, nhân loại đã phải chịu đựng hơn 1/4 thế kỷ các cuộc tấn công lặp đi lặp lại từ những sinh vật khổng lồ được gọi là kaiju. Godzilla tự khẳng định mình là kaiju mạnh mẽ nhất, đã xóa sổ nhiều loài khác và chống lại mọi cố gắng của nhân loại nhằm đánh bại nó, ngay cả khi nhân loại có sự hỗ trợ của các đồng minh ngoài hành tinh. Đến năm 2048, nhân loại nhận ra rằng không có cơ hội để đánh bại được Godzilla. Họ bỏ trốn khỏi hành tinh này để đến một ngôi nhà mới trên hành tinh Taui thuộc tròm sao Sidus. Khi các điều kiện trên Taui được phát hiện là không thể ở được, một nhóm người đã quay trở lại trái đất. Tuy nhiên họ nhận ra rằng 20.000 năm đã trôi qua. Một hệ sinh thái mới kỳ lạ đã mọc lên xung quanh Godzilla. Godzilla hiện là sinh vật thống trị trên hành tinh. 2. Godzilla 2014. Điểm nhan sắc 8.5/10. Vì Godzilla này được thiết kế bởi người Mỹ nên không có gì lạ khi ngoại hình của nó cực kỳ bắt mắt và giống thật. Phải nói là rất đẹp trai, mặc dù không có khoai. Godzilla là một bộ phim về quái vật khổng lồ của Mỹ năm 2014 do Legendary Pictures sản xuất và là bộ phim Godzilla thứ hai do Mỹ sản xuất, cũng như là phần đầu tiên trong Monsterverse. Bộ phim Godzilla thứ hai do Hollywood sản xuất cố gắng trở thành một phiên bản chuyển thể trung thực hơn từ nhượng quyền thương mại so với kết quả trước đó của hãng TriStar. Một vụ sập hầm mỏ ở Philippines vào năm 1999 dẫn đến việc phát hiện ra 2 bào tử thời tiền sử trong một bộ xương khổng lồ. Một trong số đó nở thành Muto, tấn công và ăn vào lò phản ứng tại nhà máy điện hạt nhân Janjira. Tổ chức khoa học Monarch tiến hành cách ly thiết bị và cô lập thành phố. Nhưng vào năm 2014, Muto thức giấc sau giấc ngủ và phá hủy cơ sở xung quanh nó. Lúc này Monarch cùng với quân đội Hoa Kỳ truy đuổi Muto, trong khi kẻ thù tự nhiên của Muto, Titan khổng lồ thời tiền sử được gọi là Godzilla, đã xuất hiện để ngăn chặn nó trước khi nó có thể đoàn tụ với con Muto cái và sinh sản. 1. Godzilla 2019. Điểm nhan sắc 9/10, vừa đủ đạt danh hiệu học sinh xuất sắc. Godzilla này được đổi mới một chút so với phiên bản Godzilla 2014. Nó được thiết kế to lớn hơn, vạm vỡ hơn. Ngoài ra, các loại ánh sáng màu xanh và đỏ được thể hiện khi chiến đấu cũng làm Godzilla trông ngầu hơn rất nhiều. Godzilla King of the Monsters là một bộ phim khoa học viễn tưởng về quái vật năm 2019 của Mỹ do Legendary Pictures sản xuất và là phim thứ 3 trong Monsterverse. Phần tiếp theo từ Godzilla của Legendary, King of the Monsters, lấy bối cảnh vào 5 năm sau, nơi nhiều người ủng hộ việc tiêu diệt Godzilla và tất cả các Titan khác như nó. Tuy nhiên, tổ chức khoa học Monarch tin rằng Godzilla và một số Titan khác rất có ích và phản đối việc giết chúng. Khi tên khủng bố hệ sinh thái Alan Trona và những người của hắn đánh cắp Oscar,
một thiết bị âm thanh được phát triển để liên lạc với các Titan. Monarch truy đuổi những kẻ khủng bố đến tiền đồn 32 ở Nam Cực, nơi ngủ đông của Monster Zero khổng lồ. Họ không thể ngăn việc Monster Zero được thả ra. Sau đó con quái vật ba đầu đánh thức nhiều Titan đang ngủ yên khác trên toàn cầu và điều khiển chúng theo ý muốn của nó. Giờ đây Monarch phải hợp tác với Godzilla cùng người yêu của nó là Mothra để ngăn chặn King Ghidorah và bè lũ tay sai của nó trước khi toàn bộ hệ sinh thái toàn cầu bị phá hủy. Đó là toàn bộ nội dung về 7 thanh niên Godzilla đẹp trai khoa to nhất theo ý kiến cá nhân của Hà Sirius. Kênh của mình đã làm rất nhiều nội dung về Godzilla cũng như các con kaiju khác, vì thế các bạn có thể vào kênh của mình để xem thêm. Đừng quên comment chủ đề các bạn muốn mình làm ở video tiếp theo. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt.